Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến gặp Ali, anh đã bắt đầu chuẩn bị cho những công việc đầu tiên trên mảnh đất mới. Sau nhiều ngày phải sống tạm bợ, di chuyển đồ đạc từ nơi này sang nơi khác và liên tục đối mặt với những cuộc tranh cãi, cuối cùng Ali cũng có một mảnh đất để bắt đầu lại. Nơi đó vẫn chỉ là một khoảng đất trống. Nhưng với Ali, đây vẫn là niềm hy vọng lớn nhất của gia đình ở thời điểm hiện tại. Ngay từ sáng sớm, anh đã gọi điện cho người bán vật liệu xây dựng. Mọi người có thể giúp tôi chở một ít cát đến đây được không? Tôi sẽ chờ mọi người. Ali biết rằng muốn dựng được căn phòng đầu tiên, anh phải nhanh chóng chuẩn bị cát, gạch, xi măng và những dụng cụ cần thiết. Gia đình không thể tiếp tục ở nhờ nhà Sakina quá lâu. Hơn nữa, Sakina cũng sắp trở về sau chuyến hành hương. Căn nhà của cô vốn đã không rộng, giờ lại phải chứa thêm rất nhiều đồ đạc của Ali và Parisa. Sau khi kết thúc cuộc gọi, Ali quay sang bà Hilda. Hôm nay họ sẽ chở cát đến cho chúng ta. Anh nói tiếp, khoảng 1 giờ nữa, kỹ sư sẽ đến xác định ranh giới của mảnh đất. Đây là một bước rất quan trọng. Nếu không xác định chính xác ranh giới, Ali có thể vô tình xây lấn sang đất của hàng xóm hoặc dựng tường không đúng vị trí. Chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể dẫn đến một cuộc tranh chấp mới. Anh nói, toàn bộ đồ của chúng ta vẫn còn ở trên xe. Trước tiên, hãy chuyển chúng xuống mảnh đất mới. Sau đó tôi còn phải sử dụng chiếc xe này. Ali gọi mọi người. Lên xe đi. Một lúc sau, Ali đưa bà Hilda, Parisa đến mảnh đất vừa mua. Chiếc xe dừng lại bên một khoảng đất trống nằm gần nhà Askan. Xung quanh vẫn chưa có bất kỳ công trình nào của Ali. Tất cả những gì họ có lúc này chỉ là một chiếc xe đầy đồ, vài tấm thảm, một chiếc lều cũ, những cây cột, dụng cụ lao động và một hy vọng rằng nơi này rồi sẽ trở thành mái nhà mới. Ali nhìn số đồ đạc và nói, trước mắt, chúng ta sẽ chuyển mái che cùng một số vật dụng sang phần đất của hàng xóm. Phần đất bên cạnh hiện vẫn chưa được sử dụng nên người hàng xóm tạm thời cho họ đặt nhờ đồ đạc. Ali giải thích, hiện giờ ông ấy chưa cần dùng đến khu vực đó. Tuy nhiên, trước khi bắt đầu chuyển đồ, Ali đề nghị, hãy ghé sang nhà Askan trước đã. Vừa bước vào nhà, mọi người đã được Askan niềm nở chào đón. Xin chào, bà Hilda. Bà đừng làm việc quá sức nhé. Bà Hilda đáp, xin chào, cảm ơn cháu. Dù là khách, bà vẫn quan tâm đến mọi người và mời mọi người ăn sáng. Askan nói, cảm ơn bà. Bà cứ ngồi xuống ăn đi. Anh nhìn Hakan rồi nói, cứ để Hakan ngủ ở đây. Ngoài trời nóng lắm, không nên để thằng bé đi theo người lớn làm việc. Sau đó, Askan mời mọi người uống trà đi. Nhưng Ali vẫn không thể ngồi yên. Anh nói, chúng tôi phải chuyển đồ đạc sang phần đất trống của hàng xóm. Chị dâu của Ali cũng bước ra mời. Mọi người lại đây ngồi nghỉ một lát. Đã chuyển đồ xong chưa? Ali đáp, xong một phần rồi. Nhưng chúng tôi phải đi ngay. Anh nói với mọi người, chúng ta đi thôi. Chúng tôi đã ăn sáng rồi. Askan vẫn muốn bà Hilda nghỉ ngơi. Bà ơi, bà ngồi xuống ăn thêm một chút đi. Nhưng bà lắc đầu, không, bà không muốn ăn thêm nữa. Như vậy là đủ rồi. Bà Hilda hiểu rằng Ali đang rất nóng lòng. Từng món đồ vẫn nằm ngoài trời. Nếu không nhanh chóng thu xếp, công việc sẽ càng trở nên hỗn loạn. Sau ít phút, tất cả lại cùng bước ra khu đất mới. Đứng trước khoảng đất trống, Askan vui vẻ nói, chào mừng mọi người đến với mảnh đất mới. Ali nhìn chiếc xe rồi nói, chúng ta phải nhanh chóng chuyển hết đồ đạc xuống. Anh còn một số đồ cần đi lấy nên liên tục giục, phải làm thật nhanh. Đúng lúc ấy, điện thoại của Ali reo lên. Sau khi nghe máy, anh nói, tài xế vừa gọi. Askan hỏi, anh ấy đã nhận được hàng chưa? Ali đáp, nhận được rồi. Có lẽ vật liệu xây dựng đã được chuẩn bị và đang trên đường vận chuyển đến. Askan dặn, hãy mua đầy đủ những thứ cần thiết. Số tiền còn lại nên được gửi vào ngân hàng. Sau đó, Ali hỏi Askan, hôm nay tôi phải sửa luôn đường ống thoát nước sao? Askan đáp, đúng vậy, tôi sẽ tự mình giúp anh sửa. Có Askan bên cạnh, ít nhất Ali sẽ tiết kiệm được một phần chi phí và cũng cảm thấy yên tâm hơn.
Tuy nhiên, Ali vẫn còn một việc quan trọng. Tôi phải đến văn phòng bất động sản để lấy giấy tờ đất và bản thỏa thuận. Dù đã thống nhất việc mua bán, anh vẫn phải giữ đầy đủ hồ sơ. Ali hiểu rằng bất kỳ điều gì liên quan đến đất cũng phải có giấy tờ rõ ràng. Trong lúc Ali còn đang suy nghĩ về hợp đồng, Askan đã bắt đầu tính chuyện dựng lều. Anh nói, chúng ta dựng lều lên trước đi. Chiếc lều sẽ trở thành nơi trú tạm thời của cả gia đình trong lúc căn phòng mới chưa được xây dựng. Askan gọi, mang những cây cột lều lại đây. Anh cầm một thanh lên rồi hỏi, đây có phải cột dùng để dựng lều không? Ali kiểm tra rồi đáp, đúng rồi. Anh nói thêm, chờ một chút. Dựng được lều vẫn là việc quan trọng nhất. Askan chỉ sang phía bên kia. Chuyển chiếc lều sang vị trí đó đi. Anh hỏi, dựng ở đây có phù hợp không? Ali quan sát hướng nắng và khoảng trống xung quanh rồi đáp, phù hợp. Anh nói, chúng ta phải dựng các cây cột lên trước. Sau đó, Ali nhờ, Askan, hãy giúp mọi người thu dọn và sắp xếp đồ đạc. Anh quay sang bà Hilda. Bà ơi, nhớ chăm sóc Parisa giúp cháu. Askan nhìn thấy có thêm người đến liền nói, có người đến giúp rồi. Anh gọi, Goli, mang chiếc xẻng lại đây. Chúng ta cần dùng xẻng. Askan tiếp tục, Goli, hãy giúp mọi người một tay. Tất cả bắt đầu chia nhau công việc. Askan liên tục hướng dẫn, ra ngoài giúp một tay đi. Buộc sợi dây thật chặt lại. Ali nhìn toàn bộ mảnh đất rồi nói, sau này chúng ta phải xây tường bao quanh. Hiện tại, khu đất vẫn hoàn toàn trống trải và nằm sát phần đất của hàng xóm. Askan đồng ý, đúng vậy, không thể để khu đất trống ngay sát đất hàng xóm như thế này. Anh nhìn quanh rồi nói, tôi cần một thanh sắt. Trong lúc mọi người đang làm việc, Parisa nói, tôi đi xem Hakan thế nào. Hakan vẫn đang ngủ trong nhà Askan. Askan tiếp tục gọi mọi người, cắt sợi dây này làm đôi đi. Sau đó, anh nhờ, lại đây giúp quét dọn. Ali quay sang bà Hilda, bà ơi, giúp anh ấy một tay. Anh vẫn không quên nhắc, bà phải cẩn thận nhé. Bà Hilda đã lớn tuổi nhưng dường như không bao giờ chịu ngồi yên. Một lúc sau, mọi người cùng trải một tấm thảm lớn xuống đất. Bà Hilda nói, lật tấm thảm lại. Chị dâu của Ali gọi con trai, Mohammed, lại đây chơi cùng Hakan. Bà Hilda vẫn đang loay hoay với tấm thảm. Nó vẫn chưa được lật lại. Giữ lấy đầu bên kia giúp bà. Chị dâu lại gọi, Mohammed, mang cây chổi đến đây. Sau đó, cô nói, tôi đi lấy trà cho mọi người. Giữa cái nóng và công việc nặng nhọc, một cốc trà có thể giúp mọi người lấy lại một chút sức lực. Bà Hilda nhìn thấy Hakan đã thức liền gọi, Hakan, lại đây uống trà nào. Rồi bà chợt nhớ đến Sakina. Mẹ của Hakan vẫn chưa trở về. Có lẽ ngày mai cô ấy sẽ về đến nhà. Trong suốt những ngày Sakina vắng mặt, bà Hilda đã thay cô chăm sóc Hakan, đàn gà, khu vườn và căn nhà. Giờ đây, bà lại phải theo Ali đến mảnh đất mới để thu dọn và dựng nơi ở tạm. Chị dâu mang trà ra rồi nói, bà Hilda, mời bà uống trà.
Bà đừng làm việc quá sức. Bà Yuda đáp, cảm ơn cháu. Sau đó, chị dâu hỏi, căn nhà trước đây của mọi người đã xảy ra chuyện gì? Bà Yuda trầm giọng kể, bây giờ chúng tôi sẽ phải sống ở đây. Bà nói tiếp, chúng tôi đã bán mảnh đất cũ. Nhưng chỉ 2 ngày sau, người mua đã buộc cả gia đình phải rời khỏi nhà. Mọi thứ xảy ra quá nhanh. Gia đình gần như không có thời gian chuẩn bị. Nhiều món đồ vẫn chưa được chuyển hết. Đang nói, bà Yuda bỗng nhìn thấy những tấm thảm bị trượt xuống đất. Chờ một chút. Thảm lại rơi xuống hết rồi. Chị dâu lập tức hướng dẫn. Trước tiên, hãy chuyển máy điều hòa vào trong. Chiếc máy rất quan trọng bởi thời tiết đang vô cùng nóng bức. Cô nói thêm. Sau đó, có thể xếp một số đồ lên trên máy điều hòa. Bà Yuda lại tìm chiếc bình ga. Nắp bình ga đâu rồi? Nếu nắp bị thất lạc, việc di chuyển bình ga sẽ không còn an toàn. Chị dâu nói, tôi đã đặt chiếc lều cạnh đống đồ trong phòng. Bà Yuda đáp, được rồi. Sau đó, bà yêu cầu, mở cửa lều ra. Bà nói, tôi đi lấy nước. Nhưng chị dâu không muốn bà phải tiếp tục vất vả. Để tôi mang nước đến cho mọi người. Cô cũng cho biết, tôi đã tìm được một thanh sắt rồi. Trong lúc trò chuyện, chị dâu chỉ sang khu đất gần đó. Bên cạnh vẫn còn một mảnh đất khác. Tôi đang có ý định mua nó. Nếu người thân đều mua đất và sống gần nhau, sau này mọi người có thể hỗ trợ lẫn nhau dễ dàng hơn. Bà Yuda nhìn Askan cùng những người đang làm việc rồi xúc động nói, hôm nay cháu đã giúp chúng tôi rất nhiều. Trong hoàn cảnh hiện tại, sự giúp đỡ ấy thật sự vô cùng quý giá. Askan tiếp tục tính đến việc sinh hoạt lâu dài. Chúng ta cần đấu nối điện. Anh nhìn phần đất trống bên cạnh rồi nói, phần đất của hàng xóm hiện vẫn chưa được sử dụng. Tạm thời, họ có thể đặt một số đồ sang đó, nhưng không thể dựa vào sự cho phép này mãi. Mọi thứ phải nhanh chóng được chuyển về đúng ranh giới đất của Ali. Chị dâu hỏi, diện tích mảnh đất là 180 m² sao? Askan đáp, đúng vậy. Anh chỉ về phía trước. Nó nằm ngay cạnh chiếc lều. Có lẽ phần diện tích được nhắc đến là khu vực cụ thể mà mọi người đang sắp xếp để dựng nơi ở và mái che. Askan nói, vị trí dựng lều là do tôi tự chọn. Anh đã quan sát hướng nắng, lối đi và khoảng cách với nhà hàng xóm để chọn nơi phù hợp nhất. Sau đó, Askan nói, chúng ta còn phải dựng thêm một mái che. Chiếc lều chỉ là giải pháp tạm thời. Ali cần nhanh chóng dựng được ít nhất một căn phòng nhỏ. Phía trước họ vẫn còn một khối lượng công việc khổng lồ. Sau đó, họ sẽ bắt đầu xây căn phòng đầu tiên. Và đủ lớn để mọi người không còn phải ngồi giữa trời nắng. Mái nhà ấy vẫn chưa xuất hiện. Nhưng từ hôm nay, hành trình xây dựng nó đã thật sự bắt đầu. Một lúc sau, khi mọi người vẫn đang loay hoay sắp xếp đồ đạc trên mảnh đất mới, người kỹ sư phụ trách đo đạc cũng đến nơi. Sự xuất hiện của ông mang ý nghĩa vô cùng quan trọng. Sau tất cả những rắc rối mà Ali đã trải qua, anh không muốn phạm thêm bất kỳ sai lầm nào. Nhìn thấy người kỹ sư, Ali bước tới chào. Xin chào. Người kỹ sư đáp, xin chào, anh có thanh sắt nào không? Ali trả lời, có. Trong lúc kỹ sư bắt đầu chuẩn bị dụng cụ, Ali quay vào khu vực mọi người đang nghỉ rồi nói với bà Yuda. Bà ơi, chúng ta cắt một ít trái cây mời khách nhé. Bà Yuda đang bận sắp xếp đồ nên đáp. Chờ một chút, Ali nhắc, bà cắt dưa ra đi. Bà Yuda nói, khi cắt dưa, đừng làm rơi những chậu cây xuống đất. Parisa nhìn đống đồ ngổn ngang rồi thở dài. Biết làm sao được. Bà Yuda thấy Hakan cứ quanh quẩn bên Parisa liền nhắc. Hakan,
đừng làm phiền. Trong khi mọi người chuẩn bị trái cây và nước uống, bên ngoài, người kỹ sư bắt đầu dùng dụng cụ để đo lại chiều dài, chiều rộng và các góc của mảnh đất. Đúng lúc ấy, điện thoại của Ali lại reo lên. Người gọi là tài xế chở gạch. Ali nhanh chóng chỉ đường. Anh đi thẳng về phía trước thêm một chút. Sau đó anh sẽ nhìn thấy tôi. Gạch là vật liệu đầu tiên cần được đưa đến. Askan nhìn người kỹ sư rồi hỏi. Anh đã xác định xong ranh giới đất chưa? Người kỹ sư đáp. Được rồi, ngày mai tôi sẽ quay lại để đánh dấu ranh giới chính xác. Như vậy, công việc hôm nay mới chỉ là bước kiểm tra ban đầu. Ngày mai, các điểm ranh giới sẽ được đóng dấu rõ ràng để Ali có thể bắt đầu xây dựng mà không sợ lấn sang phần đất khác. Ali nói, tạm biệt, hy vọng sớm gặp lại anh. Sau khi kỹ sư rời đi, tiếng động cơ lớn bắt đầu vang lên từ phía đường chính. Chiếc xe chở gạch cuối cùng cũng đến. Ali bước ra quan sát số vật liệu rồi nói, chúng ta phải chuyển toàn bộ số gạch này xuống. Anh nhìn quanh, chưa biết nên đặt chúng ở vị trí nào. Chuyển đến đâu bây giờ? Askan chỉ về một khoảng đất trống. Mang lại đây. Bà Hilda cầm thử một viên gạch rồi nói, viên này vẫn dùng tốt. Chúng ta cùng nhau chuyển đi. Dù tuổi đã cao và đang bị đau lưng, bà vẫn không chịu đứng nhìn mọi người làm việc. Askan đáp, được rồi. Nhìn bà Hilda đứng gần chiếc xe, Askan vui vẻ hỏi, bà có biết lái xe không? Bà Hilda lập tức đáp, chờ một chút. Bà không biết lái đâu. Sau đó, bà đưa tay ra, đưa viên gạch cho bà. Từng viên gạch được chuyển từ xe xuống đất. Askan nhìn bà Hilda rồi trấn an. Bây giờ bà đã an toàn rồi. Murat sẽ không tìm đến nơi này nữa. Bà Hilda gật đầu. Đúng vậy, anh ta không biết nơi này. Khi số gạch đầu tiên được chuyển xuống, Ali lại phải chuẩn bị rời đi. Anh nói, tôi phải đi lấy tủ lạnh, củi và một số đồ dùng khác. Phần lớn đồ đạc vẫn đang được gửi ở nhà Sakina hoặc để lại tại căn nhà cũ. Ali phải đi lại nhiều chuyến mới có thể chuyển hết. Anh nói thêm, tài xế cũng sẽ chở thêm gạch đến đây. Trước khi đi, Ali nhắc bà Hilda, bà nhớ giữ gìn sức khỏe. Sau đó, anh nói, tôi còn phải đi mua dây điện để chúng ta có thể đấu nối điện. Một lúc sau, Ali hoàn thành thêm một chuyến chở đồ và quay trở lại khu đất. Chiếc xe lại chất đầy những vật dụng còn sót lại. Vừa xuống xe, Ali đã nói, chúng ta cần nhanh chóng dựng một căn phòng nhỏ. Askan nói, việc đó sẽ cần một chút thời gian. Trong khi đó, số tiền còn lại của Ali sau khi mua đất không còn nhiều. Đúng lúc ấy, Parisa bước ra thông báo, bữa trưa đã chuẩn bị xong rồi. Nghe vậy, Ali nói, tôi cũng đang đói. Anh gọi bà Hilda, bà ơi, chúng ta vào ăn thôi. Nhưng bà Hilda đưa tay xoa lưng. Bà đang đau lưng. Bà kể rằng vừa rồi Saleh đã giúp mình một số công việc nặng. Dù vậy, cơn đau vẫn khiến bà di chuyển khó khăn. Ali nhìn quanh khu đất rồi nói, nơi này không rộng lắm. Anh chỉ vào một góc. Tôi đã để lại một ít củi ở đó. Ali biết không thể chuyển toàn bộ đồ đạc cùng một lúc. Chúng ta sẽ mang mọi thứ đến đây từng chút một.
Askan bắt đầu tính đến việc dựng mái che. Để làm mái, tôi sẽ chỉ cho anh vị trí đặt những cây cột gỗ. Anh chỉ, ở đây đã có một cây gỗ. Sau đó, Askan dặn, dùng dây buộc thật chặt cây gỗ lại. Ali quan sát vị trí rồi nói, mái che nên được dựng giống mái che trước đây của Sakina. Askan đáp, tôi sẽ đi lấy thêm dây thép cho anh. Ali cảm kích nói, cảm ơn anh đã cho tôi mượn xe. Không có chiếc xe của Askan, việc vận chuyển gạch, củi, tủ lạnh và những vật dụng nặng sẽ trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Ali nói, ở đây nóng quá. Mọi người thật sự cần một chiếc điều hòa. Askan gọi, mang ống nước lại đây. Rồi anh hỏi, anh đã mua thiết bị bảo vệ điện chưa? Thiết bị ấy giúp hạn chế nguy hiểm khi đường điện xảy ra sự cố. Nhưng Ali vẫn muốn tự mình đấu nối. Tôi sẽ tự lắp. Askan lập tức ngăn, không được, việc này phải gọi thợ điện đến làm. Sau đó, bà ngại ngùng nói với Askan, xin lỗi vì đã làm phiền cháu. Hôm nay chúng tôi thật sự cảm thấy rất ngại. Từ sáng đến giờ, Askan không chỉ cho mượn xe mà còn giúp chuyển đồ, dựng lều, hướng dẫn làm mái che và tính toán đường điện, nước. Nhưng Askan nhẹ nhàng đáp, không đâu, mọi người rất tốt. Anh nói thêm, không sao cả. Ali trước đây cũng đã đối xử với chúng tôi rất tốt. Với Askan, đây không phải là món nợ phải trả. Đó đơn giản là sự giúp đỡ giữa những người thân khi một gia đình đang rơi vào hoàn cảnh khó khăn nhất. Ali cùng Askan bắt đầu tìm vị trí phù hợp để đặt bồn nước. Ali nói, nâng chiếc bồn lên cao hơn một chút. Askan kiểm tra rồi đáp, được rồi, vị trí này khá ổn. Ali lại chỉ vào cây gỗ, điều chỉnh khúc gỗ thêm một chút. Sau đó, anh nhắc mọi người, thu dọn thức ăn lại đi. Ali tiếp tục tính toán công việc. Tôi cần đưa thêm vài người thợ cùng một chiếc máy trộn đến đây. Anh nhìn phần đất bị xói. Lớp cát ở khu vực này đã bị nước cuốn trôi hết rồi. Ali gọi, bà ơi, giúp cháu một tay. Nhìn những viên gạch và vật liệu vừa mua, anh xót xa nói, những thứ này đắt lắm. Askan nhìn chiếc máy được nhắc đến rồi hỏi, đó là loại máy trộn lớn sao? Chúng ta có cần chuyển xi măng đến ngay không? Ali lắc đầu, chưa cần. Sau nhiều giờ làm việc liên tục, anh thở dài. Tôi mệt quá. Askan cũng thừa nhận, tôi cũng mệt rồi. Nhìn những căn nhà xung quanh, anh nói, khu vực này có rất nhiều hàng xóm. Điều đó vừa mang lại cảm giác an toàn, vừa khiến mọi người phải cẩn thận hơn. Nếu thi công gây quá nhiều tiếng ồn, để vật liệu lấn ra đường hoặc xây sai ranh giới, Ali có thể lập tức gặp phản ứng từ những người sống gần đó. Ali nói, tôi phải trộn vữa để chôn chắc các cây cột gỗ xuống đất. Ali tiếp tục lau mồ hôi. Trời nóng quá. Anh nói, tôi phải dựng mái che thật nhanh. Ali lại nhắc, chúng ta còn cần thêm một chiếc điều hòa. Ngoài ra, số gạch hiện tại vẫn chưa đủ. Anh nói, họ cần chở thêm gạch đến đây. Askan quan sát phần đất nằm sát đường rồi nói, mảnh đất phải được xây tường bao quanh. Anh giải thích, khu vực này có rất nhiều xe cộ qua lại. Ali nghe vậy chỉ biết thở dài. Nhưng gạch bây giờ cũng rất đắt. Askan khuyên, anh nên thanh toán bằng séc. Đừng trả toàn bộ bằng tiền mặt. Parisa đứng dưới nắng đã bắt đầu không chịu nổi. Cô gọi, Ali, anh phải nhanh chóng đấu nối điện. Parisa nói, chúng ta không thể cứ đứng mãi dưới trời nắng như thế này. Đó cũng là nỗi lo của tất cả mọi người. Từ căn nhà cũ đầy đủ tiện nghi, họ giờ phải bắt đầu lại. Mọi thứ đều thiếu thốn. Nhưng ngày hôm nay, những dấu mốc đầu tiên đã được đặt xuống. Và kế hoạch cho căn phòng đầu tiên cũng đã bắt đầu hình thành. Phía trước vẫn còn rất nhiều khó khăn. Nhưng giữa khoảng đất đầy gạch, cát và những cây cột còn dựng dở, hình dáng đầu tiên của một mái ấm mới đã bắt đầu xuất hiện. Không ai biết căn nhà ấy sau này sẽ rộng đến đâu. Nhưng với Ali, chỉ cần nó đủ an toàn cho Hakan, đủ bình yên cho bà Hilda và đủ vững chắc để không ai có thể đến yêu cầu gia đình rời đi, thì tất cả những vất vả của ngày hôm nay đều xứng đáng.